Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Khi thời tận thế nhiệt độ cao giáng xuống, thế giới bị tê liệt. Không ai có thể sống sót qua thảm họa này. Âm thanh ồn ào làm người ta đau đầu. Tôi mở to mắt. Tôi thấy mình đang nằm trong một căn phòng nhỏ chật chội. Cảnh tượng trong mơ quá kỳ lạ. Nhiệt độ cao 80 độ, nó kéo dài 3 tháng và vẫn chưa kết thúc. Lúc đầu chỉ là hạn chế nước và điện. Sau đó sông khô cạn, nước ngầm cũng bị rút hết. Cả thế giới ngừng hoạt động. Để tồn tại, con người phải ra ngoài tìm nước uống. Không ngờ, nước tôi liều mạng lấy về. Tất cả đều bị cha mẹ nuôi tặng cho người ngoài. Cuối cùng tôi bị cha mẹ nuôi lấy giá của 2 chai nước, bán cho một tên biến thái, trở thành công cụ để đối phương hành hạ. Nghĩ đến ngày đêm tra tấn trong mơ, tôi toát mồ hôi lạnh. Trong mơ tôi mỗi ngày chịu nhiệt độ cao, tìm nước cho cha mẹ nuôi. Cuối cùng lại bởi vì tôi không nỡ đưa nước cho người ngoài, và bị buộc tội là một con sói mắt trắng ích kỷ. Nhưng nếu tôi là sói mắt trắng, gia đình họ là gì? Cha mẹ nuôi đem 2 đứa con của mình, nuôi vừa trắng vừa béo, nhưng lại đánh và mắng đứa con gái mua về là tôi. Về phần chị em kia, càng là kẻ đạo đức giả, thích dùng đồ của người khác để làm nổi bật lòng tốt của mình. Chuyện xảy ra trong mơ tuy kỳ lạ, nhưng lại rất thật. Nhưng gần đây nhiệt độ cao đã kéo dài 1 tuần rồi. Không thể để người khác không cảnh giác. Tôi bước ra khỏi phòng tiện ích, nhìn qua tấm vé số trên bàn. Nghĩ về những gì xảy ra trong giấc mơ, tôi thở đều. Nếu nhớ không nhầm, cha nuôi Tôn Chính Minh mua tấm vé số này, cách giải thưởng 30 triệu từ giải nhất. Chỉ thiếu một đuôi. Tôi đã chụp ảnh vé số. Những điều trong mơ có thật không? Chắc là biến chất. Buổi tối, tôi nằm trên chiếc giường nhỏ hẹp của mình. Trong tay cầm 9 lá số đuôi khác nhau. Là sự tồn tại thấp nhất của gia đình này. Tôi không có quyền xem tivi, chỉ có thể vểnh tai nghe động tĩnh bên ngoài. Tôi hít một hơi thật sâu, tràn thấm một lớp mồ hôi. Rất nhanh số giải nhất đã ra. Trúng giải thưởng 30 triệu, còn có 24 triệu đô la sau thuế. Cho đến lúc đó, tôi đã mất tinh thần rất lâu rồi. Cuối cùng cũng hoàn toàn thư giãn. Một đêm trôi qua, hơn 5 giờ sáng, cửa phòng thô sơ bị người ta đá mạnh một chân. Tôn Hạo cũng là em trai tôi. Giọng nói cáu kỉnh bảo tôi nhanh đi nấu cơm. Tôi lặng lẽ đứng dậy, vào bếp làm bữa sáng. Sau đó định đi ra ngoài. Khi đi ra ngoài, mẹ nuôi Trương Thục Phân ngăn tôi lại, chuyển cho tôi 200 tệ. Trời nóng quá. Khi trở về, mua cho em trai và em gái của mày một bánh kem. Đừng tiêu hết số tiền còn lại. Mang về cho tao. Tôi mím môi gật đầu. Ra khỏi nhà. Lúc nhỏ tôi cũng khóc hỏi, tại sao những phần ăn chưa bao giờ có phần của tôi? Bởi vì em trai và em gái tôi nhỏ hơn tôi. Cái cớ như vậy nghe cũng được 20 năm rồi. Sau này lớn lên tôi mới hiểu, chỉ là không yêu tôi thôi. Lúc đầu, 2 vợ chồng Tôn Chính Minh vẫn không thể sinh con, mua tôi từ tay bọn buôn người. Ai ngờ vài tháng sau, Trương Thục Phân đã có thai, còn là sinh đôi. Từ lúc đó, đãi ngộ của tôi ở nhà giảm mạnh. Tôi biết ơn họ đã nhận nuôi tôi, nhưng tôi không bao giờ có thể tha thứ cho họ vì 2 chai nước bán tôi cho người khác. Tôi chạy đi lấy giải thưởng, trên thẻ ngân hàng nhanh chóng thanh toán 24 triệu. Tôi không dám đi loanh quanh bên ngoài, mua bánh xong thì về nhà. Buổi tối, trong phòng khách truyền đến tiếng cười vui vẻ của cả nhà. Tôi nằm trên giường, lập kế hoạch cẩn thận việc sử dụng số tiền này. Số tiền này phải dùng một phần, tiết kiệm một phần. Rốt cuộc, sau khi kết thúc thời tận thế nhiệt độ cao, con người phải trở lại cuộc sống bình thường. Còn về cách lưu trữ thì phải suy nghĩ lại, nhưng trước tiên phải thuê nhà và tích trữ vật tư. Sáng hôm sau khi ra ngoài, Trương Thục Phân buộc tội tôi không tìm việc làm, chỉ biết đi loanh quanh, để không để bà ta phát hiện dị thường. Tôi đành phải mạnh mẽ, chịu đựng hơn 1 tiếng đồng hồ phàn nàn của bà ta. Khoảnh khắc bước ra khỏi cửa, tôi hít một hơi thật sâu. 2 vợ chồng này thực sự có ân nuôi dưỡng tôi, nhưng nhiều năm làm trâu làm ngựa, tôi cũng đã trả hết rồi. Đến văn phòng bán nhà, người trung gian giới thiệu nhà cho tôi. Tôi nhìn những dãy biệt thự 2 tầng, ánh mắt rơi vào cái cuối cùng. Đồ gia dụng bên trong đều rất đầy đủ, hoàn toàn có thể đưa đồ vào để ở. Tôi đã ký hợp đồng 1 năm, trung gian đưa tôi đến biệt thự thì rời đi. Tôi lại nhanh tay liên hệ với đội sửa chữa. Ban đầu chỉ muốn dán một lớp sơn cách nhiệt lên tường, sau đó lắp thêm vài tấm pin mặt trời nữa.
Không ngờ lại phát hiện ra niềm vui bất ngờ. Người trang trí nói có một hầm trú ẩn dưới lòng đất. Chắc là để lại trước đây. Chủ nhà không nói, chắc bên trung gian cũng không biết. Tôi nhìn cái hố trong bóng tối, thổi lên từng dòng khí mát mẻ. Trên mặt không có biểu cảm gì. Người thợ xây tưởng tôi sợ, chủ động mở miệng nói có thể cùng tôi xuống xem. Tôi gật đầu, ép xuống niềm vui trong lòng. Sau khi đi xuống, trong lòng tôi càng vui mừng hơn. Nơi trú ẩn nào? Đây rõ ràng là phòng điều hòa không khí miễn phí. Tôi không dám tưởng tượng khi nhiệt độ cao đến. Trốn ở đây thoải mái biết bao. Khu vực dưới hố rất lớn, hàng trăm mét vuông, nhưng các bức tường có vẻ hơi ẩm ướt. Người trang trí thấy sự do dự của tôi, bảo tôi đừng lo lắng, chuyện này rất phổ biến. Dùng vôi bôi là được rồi, tuyệt đối không bị thấm nước. Chiều hôm đó, một số công nhân bôi tường dưới hầm bằng nước vôi, cũng cẩn thận sơn chất hút ẩm. Hầm tránh bom ít nhất cũng có lịch sử gần 100 năm. Người ngoài khó biết. Như thế này, bảo mật được tăng cường đáng kể. Tôi rất vui. Ngoài ra còn gửi phong bì màu đỏ cho thợ trang trí. Thấy trời đã tối, tôi nhanh tay tiễn người thợ trang trí đi, rồi vội vã trở về nhà. Trên đường tôi suy nghĩ một chút, làm thế nào để chi tiêu hơn 10 triệu đô la này. Sau khi làm xong bữa tối cho gia đình như bình thường, tôi nằm trên chiếc giường nhỏ của mình, bắt đầu lập kế hoạch vật tư cần mua. Thời tận thế nhiệt độ cao giáng xuống, thế giới bị tê liệt. Không ai có thể sống sót qua thảm họa này. Nhiệt độ bên ngoài đã tăng lên 38 độ. Nhưng nhiệt độ những năm trước thỉnh thoảng cũng lên đến khoảng 40 độ. Vì vậy, lần này không ai quan tâm. Mọi người cũng không có thói quen tích trữ vật tư. Nhưng tôi có kinh nghiệm ngày tận thế nhiệt độ cao ở kiếp trước thì biết. Một tuần nữa, nhiệt độ sẽ tăng nhanh. Nhiệt độ cao nhất trong ngày thậm chí đạt 50 độ. Vượt xa nhiệt độ mà cơ thể con người có thể chịu được. Nhưng đây chỉ là cái nóng ngày tận thế mà tôi từng trải qua. Không phải là giới hạn của nhiệt độ cao ngày tận thế. Mất nước, mất điện, sông khô cạn. Một chậu nước trong phòng khách, một ngày trôi qua có thể bốc hơi một nửa. Nghĩ về những chuyện xảy ra ở kiếp trước, tôi mím môi. Càng ngày càng cảm thấy cần phải chuẩn bị, còn nhiều nữa. Khu biệt thự nhiều người như vậy, muốn hoàn toàn thoát khỏi tầm nhìn của người khác, việc tích trữ hàng hóa gần như là không thể. Một khi phơi bày vật tư trong tay mình, sẽ có vô số rắc rối. Kế hoạch vàng, chỉ có thể tìm cách giảm nguy cơ bị phát hiện. Đầu tiên là cái cớ để cải tạo, để vật tư vào vật liệu trang trí để mang vào. Sau đó là đặt một phần vật tư lên mặt ngoài của biệt thự. Trong trường hợp này, chờ người lấy hết rồi, nơi trú ẩn dưới lòng đất cũng an toàn. Kiếp trước, cho đến 3 tháng sau, ngày tận thế của nhiệt độ cao vẫn chưa kết thúc. Tôi không biết khi nào thiên tai sẽ kết thúc. Chỉ có thể cố gắng tích trữ càng nhiều vật tư càng tốt. Tôi có một danh sách mua sắm dài. Đầu tiên là thức ăn. Đề cập đến thực phẩm để tích trữ, có lẽ ấn tượng đầu tiên của nhiều người là cơm và mì. Mì gạo chỉ là nguyên liệu thô, muốn nấu nó thành thức ăn. Toàn bộ quá trình cũng tốn nhiên liệu, nước, mì gạo dễ bị thu hút côn trùng. Loại vật tư này tích trữ quá nhiều rõ ràng là không hợp lý. Cho nên tôi chỉ mua 500 cân gạo và 200 cân bột mì, mì long suy, mì sợi, bột khoai tây mỗi loại 200 cân. Đối với các loại sản phẩm thức ăn nhanh, không cần phải suy nghĩ nhiều như vậy. Mì ăn liền, lẩu tự làm nóng, gạo tự làm nóng mỗi loại mua 200 hộp, thịt bò khô, bánh quy, sô-cô-la, cháo bát bảo và các loại hạt khác nhau cũng được mua với số lượng lớn. Nhiệt độ cao ngày tận thế, không biết khi nào nó kết thúc. Để đề phòng những thực phẩm có hạn sử dụng đặc biệt, cũng phải sắp xếp. Bánh quy nén, thịt chua, thịt bò đóng hộp, thịt xông khói, xúc xích, trái cây đóng hộp và các loại đồ uống. Sản phẩm tươi sống có thể mua ít hơn, nhưng các nguồn cung cấp khác ít nhất phải tích trữ đủ dùng trong 2 năm. Nếu có nước, tích trữ sẽ dễ dàng hơn nhiều. Nước khoáng 500 thùng, nước đóng thùng 500 thùng, nhân tiện còn đặt 100 thùng chứa nước công suất lớn. Đến lúc đó đổ đầy nước máy trước. Vật tư quan trọng nhất đã được giải quyết. Tiếp theo là nên chuẩn bị đồ dùng sinh hoạt. Quần áo khác nhau, khăn trải giường, quần lót dùng một lần, đồ vệ sinh cá nhân, khăn vệ sinh và giấy vệ sinh. Ngoài ra còn có khăn ướt đặc biệt quan trọng, 100 hộp tôi định tích trữ trước. Đến lúc đó có thể dùng để lau mặt và cơ thể. Sáng hôm sau, khoảng 4 giờ sáng, mặt trời đã lên. Ánh sáng mặt trời xuyên qua cửa sổ khiến mắt mọi người đau. Tôi thở dài. Trong phòng nóng và ngột ngạt,
Thức dậy mỗi ngày, quần áo đều giống như muốn dính vào người. Trên điện thoại hiển thị hôm nay 41 độ. Người xem nhiệt độ cao này có chút tính toán, nhưng khi nghĩ đến tương lai sẽ nóng hơn, tôi đành phải cứng rắn đứng dậy khỏi giường. Trương Thục Phân cũng tỉnh rồi. Sau khi thấy tôi thành thật vào bếp chuẩn bị bữa sáng, cũng không nói gì. Sau bữa sáng, tôi ra ngoài. Mặc dù trong biệt thự đã lắp đặt tấm pin mặt trời, nhưng dưới nhiệt độ cao, không ai có thể chắc chắn được nó có thể làm việc bình thường không. Tôi mua 2 máy phát điện im lặng, lại mua thêm 100 thùng xăng dự phòng, điều hòa không khí và tủ đông mỗi cái 2 cái, bếp gaxi du lịch dùng để nấu ăn, không khí tự nhiên và rượu khối mua 50 hộp. Ngoài ra còn mua gậy bóng chày, dụng cụ tự vệ như diều và đầu sói. Cuối cùng lại đến hiệu thuốc mua một ít thuốc thường dùng, đặc biệt là nước hoắc hương chính khí, miếng dán làm mát, tính chất dầu gió, mỗi cái có 100 hộp. Buổi chiều tôi sẽ ở nhà ký nhận các loại đơn hàng. Lối vào hầm tránh bom ở dưới cầu thang, dưới sàn nhà nhỏ, đắp bằng thảm lên, thông thường rất khó bị phát hiện. Để tránh để lộ vị trí, tôi yêu cầu nhân viên giao hàng bỏ đồ vào phòng khách, rồi rời đi. Tất cả vật tư, tất cả đều do tôi tự tay chuyển vào hầm tránh bom. Nhưng có quá nhiều thứ, ngay cả khi trời tối cũng chỉ chuyển xong 1/5. Nhìn vào điện thoại, trên đó toàn là tin nhắn của Trương Thục Phân. Hỏi tại sao tôi vẫn chưa về nấu ăn. Nghĩ đến sau khi trở về cũng là nghe bà ta mắng mỏ liên hồi. Tôi chỉ đơn giản là tìm một cái cớ để lừa dối bà ta. Cùng với sự mát mẻ của điều hòa không khí, tôi hiếm khi có một giấc ngủ ngon. Chờ ngày hôm sau tỉnh lại, đã đến trưa rồi. Bên ngoài là lúc ánh sáng mạnh nhất. Cảm giác đầu tiên khi mở rèm cửa là ánh sáng chói mắt. Nhìn vào điện thoại di động 43 độ, cao hơn 2 độ so với hôm qua. Khi mở cửa, đợt nắng nóng đang đến, như muốn làm người ta tan chảy. Nhớ lại kinh nghiệm kiếp trước, trái tim tôi cũng không khỏi hoảng loạn. Người ta đều nói Thỏ Ba Hang, nơi trú ẩn của biệt thự tuy rất kín đáo, nhưng nếu thì sao? Tôi không dám đánh cược. Chỉ có thể một bên chuyển vật tư đến hầm tránh bom, một bên kiểm tra xem gần đó có nhà thuê nào khác không. Cũng may là may mắn không tệ. Trực tiếp ở tòa nhà đơn vị đối diện nhà họ Tôn, tôi thuê một căn ở tầng 1 có tầng hầm. Tôi trực tiếp trả tiền thuê nhà 1 năm. Buổi tối khi không có ai, tôi lại bỏ ra 100.000 đô, mua một số đồ dùng để ở đây. Sáng hôm sau, gặp bà hàng xóm dưới nhà. Bà ấy ngạc nhiên vì sao tôi phải mua nhiều đồ như vậy. Tôi cười và giải thích với bà ấy rằng gần đây thời tiết quá nóng, không tích trữ chút vật tư không yên tâm. Tôi đưa nhân viên siêu thị đi cùng, vào tòa nhà. Trên đường gặp mấy người hàng xóm quen thuộc. Tôi đều giải thích giống nhau. Mặc dù họ không tiếp tục hỏi, nhưng trên mặt đều lộ ra vẻ mặt chế giễu. Bởi vì thời tiết nóng, chỉ một lúc tích trữ nhiều vật tư như vậy, đây không phải là chuyện của kẻ ngốc sao? Ha ha, để họ phát hiện ra. Gia đình cha mẹ nuôi có rất nhiều vật tư, tôi đặc biệt chọn thời gian mọi người tan làm mới về. Hãy để họ cười. Sớm thôi, họ sẽ cầu xin đến nhà vì mất nước và điện. Gia đình cha mẹ nuôi kiếp trước cáo buộc tôi là một con sói mắt trắng ích kỷ. Đời này tôi sẽ chủ động mở cửa, tiếp những người hàng xóm đến nhờ giúp đỡ. Không phải chỉ là người đẹp lòng tốt sao? Tôi cũng biết. Thời tận thấy nhiệt độ cao giáng xuống, thế giới bị tê liệt. Không ai có thể sống sót qua thảm họa này. Sáng sớm dậy, tôi nghe thấy Tôn Hạo liên tục phàn nàn rằng thời tiết quá nóng. Anh ta bẩn thỉu và lười biếng. Mỗi năm đến mùa hè đều toàn thân dính mùi khó chịu. Lại gặp phải nhiệt độ cực cao như năm nay. Ngay lúc này, có thêm một tin nhắn trong nhóm hộ gia đình. Theo báo cáo thời tiết, trong tuần tới, nhiệt độ trong thành phố sẽ tăng lên. Nhiệt độ cao nhất có thể vượt quá 50 độ. Xin công dân làm tốt các biện pháp chống nắng nóng và làm mát. Thấy mấy chữ 50 độ, mọi người đều cảm thấy lo lắng. Nhiệt độ 40 độ đã đủ cao rồi. Nhiệt độ cao 50 độ này, con người còn chịu được không? Ngay sau đó bên quản lý tài sản lại gửi thông báo. Bị ảnh hưởng bởi nhiệt độ cực cao, siêu thị khu vực sẽ tạm ngừng hoạt động từ ngày mai. Trương Thục Phân không khỏi thắc mắc. Siêu thị cũng sẽ đóng cửa. Tôn Chính Minh lại là hiếm có, thể hiện một chút lòng tốt với tôi. May mà Vãn Vãn còn mua trước đủ vật tư. Nếu không gia đình chúng ta, sợ là cũng phải rơi vào tình trạng khó khăn không có vật tư. Nghe vậy, tôi cúi đầu cười. Không nói gì cả. Đời trước tôi ở dưới nhiệt độ cao 45 độ. Đi siêu thị bên ngoài mua 2 hộp nước khoáng. Khi tôi về, da tôi bị chảy nắng.
Tôn Chính Minh còn mắng tôi tư lợi, ích kỷ, không chịu đưa nước cho hàng xóm. Đúng là dao không cắt trên người mình. Không bao giờ biết đau. Đời này tôi đã tích trữ nhiều vật tư như vậy. Để nhiều hàng xóm biết. Có rất nhiều vật tư trong nhà. Gia đình họ còn có thể như kiếp trước vô tư tặng đồ sao? Nhiệt độ tăng dần. Lúc 11 giờ trưa, nhiệt độ bên ngoài đã tăng lên 46 độ. Điều hòa trong nhà từ lâu đã mất đi tác dụng làm lạnh. Tôi đang nấu ăn trong bếp. Bỗng nhiên nghe thấy tiếng máy hút khói. Nó ngừng quay. Thời tiết nóng nực, con người vốn dễ cáu kỉnh hơn. Mất điện vào lúc này càng khiến Tôn Hạo điên người, trong phòng khách mắng mỏ. Nóng thế này không sống được nữa. Ngay lúc này, dưới lầu có tiếng xe cứu thương. Tôi đi đến cửa sổ để xem. Lại là một người bị say nắng được đưa đi. Kể từ khi mất điện, thư khiếu nại trong nhóm hộ gia đình cứ một cái tiếp theo một cái. Trong ánh mặt trời chói chang, mặt đất bị biến dạng bởi ánh nắng mặt trời. Thanh niên mặc quần áo lao động bất động sản bị say nắng ngất xỉu, cũng bị nhiệt độ mặt đất làm bỏng. Nhiệt độ tiếp tục tăng. Nhiệt độ ban ngày đã lên tới 55 độ đến mức đáng sợ. Ngay cả nhiệt độ ban đêm cũng trên 42 độ. Một khi hít vào, hít không khí vào phổi, tất cả đều mang theo nhiệt độ thiêu đốt. Tôi nằm trên chiếc giường nhỏ của mình, nóng cũng không ngủ được. Quyết định mở điện thoại, cập nhật tin tức liên tục trên điện thoại. Tin nóng ở khắp mọi nơi. Trong khu phố không ngừng có người vì bị say nắng được xe cứu thương đưa đi. Có người công bố một số liệu. Chỉ vài tiếng thôi, bệnh viện tiếp nhận gần 1.000 bệnh nhân bị say nắng. Đây còn được người nhà phát hiện, kịp thời đưa đi chữa bệnh. Đối với những thi thể không được tìm thấy, dưới ảnh hưởng của nhiệt độ cao sẽ nhanh chóng phân hủy. Để ngăn chặn điều này xảy ra, bên quản lý tài sản sẽ đăng lên mỗi sáng và ghi lại tình hình hộ gia đình. Hôm nay bạn học nữ của Tôn Hạo Vương Linh, bởi vì trong nhà không còn nước để dùng nữa, vì vậy đỏ mặt đến nhà để được giúp đỡ. Tôn Hạo lập tức liền mềm lòng. Trương Thục Phân để duy trì hình tượng những người hào phóng và tốt bụng, vội vàng lấy nước và đồ uống từ trong bếp ra. Vương Linh cũng là một người thông minh, lập tức dừng vẻ đáng yêu khen ngợi đối phương, lập tức khiến Trương Thục Phân vui đến mức không ngậm miệng được. Tôn Chính Minh thì lại cau mày, nhưng ông ta là người coi trọng mặt mũi, lúc này cũng không thể thể hiện sự không vui để đuổi người đi. Tôi nhìn chằm chằm vào vết chảy nắng trên mặt Vương Linh, miệng hơi nhếch lên. Mặt này của bạn có bị cháy nắng không? Tôi nhớ không phải Gia Di có một chai kem chống nắng sao? Nhanh lên mang đến cho Tiểu Linh dùng. Tôn Gia Di nghe xong lập tức không vui, mặt đầy cảnh giác nói, không thể đưa cho cô ta. Lúc này Tôn Hạo cáo buộc cô ta tư lợi ích kỷ, không có lòng trắc ẩn. Tôi đứng nhìn, cặp chị em này thật là một cảnh tượng quen thuộc và những lời nói quen thuộc. Là người đứng đầu gia đình, Tôn Chính Minh đứng lên nói, bảo cô ta lấy kem chống nắng ra. Tôn Gia Di không dám phản bác, nhưng trong khoảnh khắc quay lại, hận thù nhìn chằm chằm vào tôi một cái. Buổi tối Trương Thục Phân để xoa dịu Tôn Gia Di, cố tình bỏ qua tôi khi phát bánh mì và dăm bông. Tôi cũng không quan tâm, quay lại phòng và khóa cửa lại. Vừa rồi, trên điện thoại có thêm một gợi ý. Giám sát cho thấy có người đột nhập vào biệt thự. Chính xác thì không phải là lẻn vào, mà là một đám người công khai phá cửa vào. Camera của biệt thự có chức năng theo dõi vị trí. Bất kỳ đối tượng nào phát hiện hoạt động sẽ gửi cảnh báo sớm cho điện thoại di động. Tôi nhanh chóng phát hiện hình dạng của kẻ xâm nhập. Một vài người đàn ông mặc quần áo của bên quản lý tài sản. Đồ dùng trong phòng khách rất đa dạng. Chỉ riêng nước khoáng cũng có 10 mấy hộp, cộng với mì gạo, ngũ cốc, dầu và các loại vật tư sinh hoạt. Nhóm người này đã chuyển nhà hơn nửa tiếng đồng hồ, dọn sạch đồ dùng trong phòng khách. Sau khi người của tài sản rời đi, lại có mấy cái bóng đen nữa tranh thủ bóng đêm lẻn vào biệt thự. Nhưng tất cả đều vô ích. Nhìn vật tư vất vả của mình bị người ta cướp đi, tôi thở phào nhẹ nhõm. Tục ngữ nói không sợ trộm cướp, chỉ sợ bị trộm nhớ nhung. Bây giờ vật tư trong biệt thự đã bị cướp trước mặt nhiều người như vậy rồi, sau này hàng xóm sẽ chú ý đến biệt thự của tôi chắc sẽ giảm nhiều. Có thông tin cho rằng nhiệt độ ngày hôm qua đã vượt mức cao mới một lần nữa, đạt 76 độ chưa từng có. Cháy rừng trên khắp thế giới. Ngọn lửa cháy cả tuần rồi vẫn chưa tắt. Hiện tại, hơn một nửa diện tích rừng đã biến thành đất cháy. Tôi biết, nhiệt độ sẽ tiếp tục tăng trong tháng tới. Đây chưa phải là giới hạn của ngày tận thế nhiệt độ cao này. Tôi càng lo lắng. Đời trước vì không chuẩn bị,
Điện thoại bị mất pin từ sớm, tự nhiên không biết tình hình bên ngoài đã nghiêm trọng đến mức này rồi. Nhiệt độ cao nhất hôm nay là 56 độ, nhiệt độ tối thiểu 46 độ. Nếu nhiệt độ tiếp tục tăng, sẽ đạt được bao nhiêu? 80 độ hay 100 độ? Nghĩ đến đây, tôi hơi chóng mặt và buồn nôn. Nhiệt độ ngày càng cao, rõ ràng là đã vượt giới hạn con người có thể chịu đựng được. Tôi vội vã rót cho mình một chai nước hoắc hương chính khí, cảm thấy tốt hơn. Bên ngoài Trương Thục Phân đang phàn nàn. Tại sao 2 ngày nay nhiều người đến nhà chúng tôi như vậy để mượn vật tư? Tôn Chính Minh cũng rất nghi hoặc. Tôi không thể không cười. Đời này, tôi cũng muốn cho các người nếm thử nỗi đau kiếp trước của tôi. Tiết mục chỉ mới bắt đầu. Khi ngày tận thế nhiệt độ cao giáng xuống, thế giới bị tê liệt. Không ai có thể sống sót qua thảm họa này. Vợ chồng Tôn Chính Minh muốn mang theo cặp chị em đó đến Gaza dưới lòng đất để tránh nóng. Trước khi đi, Trương Thục Phân còn cảnh cáo tôi không được ăn trộm đồ ăn trong bếp. Tôi đang ở dưới mắt họ. Chịu đựng lâu như vậy, không phải chỉ vì hôm nay sao? Tôi vào bếp. Hiện tại tất cả vật tư trong nhà đều ở đây. Lấy điện thoại di động gửi tin nhắn cho nhóm chủ sở hữu. Những người không có thức ăn đến nhà tôi. Nhà tôi có hàng dự phòng, có thể chia cho các bạn một ít. Rất nhanh, có mấy hộ chủ nhà có gia đình đến đây. Tôi hào phóng lấy thức ăn ra. Đợi đến khi mấy người Tôn Chính Ninh trở về, trong phòng khách đã toàn là rác rồi. Sắc mặt Trương Thục Phân có chút khó coi. Tôi cẩn thận nói, bố mẹ, con xin lỗi. Tôi nhìn thấy mọi người thật đáng thương. Lúc này mới không nhịn được đem đồ ăn chia cho bọn họ một ít. Các người không trách con chứ? Trương Thục Phân sửng sốt, rõ ràng là không ngờ tôi lại nói thế. Tôn Chính Minh biết mình lúc này giấu một lượng lớn vật tư, giận dữ. Chỉ có thể nói nhẹ nhàng, nói rằng mọi người đều là hàng xóm. Trước tiên xoa dịu tình hình trước đã. Trong mơ hồ tôi nghe có người khen ngợi sự xinh đẹp và tốt bụng của tôi. Đổi đồ của người khác lấy danh tiếng của mình. Thì ra làm thành mẫu cảm giác rất tốt. Sáng hôm sau, tôi bị đánh thức bởi tiếng hét của Trương Thục Phân. Đẩy cửa ra mới phát hiện trong phòng khách lại có thêm một nhóm người. Tôi hiểu ngay lập tức, Tôn Gia Di là người hư vinh nhất. Chắc là thấy hôm qua tôi nhận được nhiều lời khen ngợi như vậy. Làm theo. Nhìn người đàn ông bên cạnh Tôn Gia Di, Thành Lâm. Chính là kiếp trước, kẻ biến thái đã mua tôi bằng 2 chai nước. Bây giờ nhìn cách hắn ta thân mật với Tôn Gia Di. Chẳng lẽ hai người đã biết nhau từ lâu rồi? Hay là kết cục của kiếp trước của tôi là do con đĩ Tôn Gia Di này chủ mưu sao? Đám người này vừa ăn vừa lấy. Khi đi, chỉ để lại cho nhà họ Tôn mấy chai nước và mì gói. Sau khi chờ người đi, Tôn Chính Minh nổi giận, mắng Tôn Gia Di một trận. Tôn Gia Di hỏi lại, hôm qua Vãn Vãn cũng để người khác đến nhà làm khách rồi, sao chỉ mắng cô ta? Rất tốt, thủ thuật chuyển hướng tức giận này dùng thật đúng lúc. Để tránh rắc rối, tôi đề nghị đi ra ngoài và tìm kiếm một số nguồn cung cấp. Tôn Gia Di khó chịu nhìn tôi, trong mắt là sự hận thù mà tôi không hiểu. Tôi nghi ngờ, tại sao cô ta lại ghét tôi? Từ nhỏ đến lớn được yêu thương là cô ta. Tôi làm việc chăm chỉ cho gia đình này, cuối cùng lại nhận được gì? Tôi không để ý đến cô ta, quay người ra khỏi cửa. Nói cách khác, tích trữ hàng hóa chỉ là cái cớ. Lý do nói như vậy cũng là thấy vật tư bị tiêu thụ gần như hết rồi, tìm một lý do để rời đi. Nhưng bây giờ biệt thự không thể về, dù sao cũng là ban ngày, nhiều người để ý. Không thể đảm bảo sẽ không tiết lộ sự tồn tại của hầm tránh bom, nhưng đám hơi nóng dồn vào cơ thể. Các lỗ chân lông trên và dưới toàn thân đều giống như sắp nổ tung. Cảm giác ngứa ran ngày càng mạnh. Khi đứng ở lối vào tòa nhà đối diện, tôi đã nóng đến mức đổ mồ hôi. Trở về nhà mới thuê, tôi nằm trên ghế sofa nửa ngày mới bình tĩnh lại. Đến chiều tối, Trương Thục Phân gấp lắm rồi, gọi điện thoại cho tôi, hỏi tôi đã đi đâu. Tôi cười đáp lại bà ta, bà đoán xem, sau đó lập tức cúp máy, để có thể theo dõi hành động của gia đình Tôn mọi lúc. Tôi đặc biệt lắp đặt camera thu nhỏ, nhìn vào bên trong camera giám sát. Vì một chai nước, chị em nhà Tôn vì tranh giành mà đánh nhau sức đầu mẻ trán. Tôi không thể không cong khóe miệng. Hiện nay thức ăn và nước uống đều rất khan hiếm. Đối mặt với hai đứa con cùng yêu thương, họ sẽ làm gì? Tôi nằm trên sofa, máy điều hòa đang thổi, nhưng vẫn không thể loại bỏ cảm giác oi bức trong nhà. Nhiệt độ bên ngoài đã lên tới 78 độ. Mặt đất 11 mang bị biến dạng bởi ánh nắng mặt trời. Điện thoại di động tải lên tin nhắn WeChat, là Trương Thục Phân gửi, đang khoe với tôi chiến lợi phẩm của gia đình họ, nguyền rủa tôi đừng bao giờ quay lại.
Vào một buổi trưa nọ, bên ngoài đột nhiên có một tiếng nổ lớn. Tôi tìm kiếm âm thanh để nhìn, hóa ra là một hộ dân sống ở tầng trên cùng của tòa nhà căn hộ đối diện. Kính trong nhà của họ bị nổ nóng. Trái tim tôi thắt chặt, nhiệt độ cao tiếp tục tăng, cửa sổ tầng dưới sớm muộn gì cũng sẽ bị ảnh hưởng. Xem ra phải nhanh chóng chuyển đến khu biệt thự bên kia rồi. Tôi đã mở camera giám sát, cửa biệt thự mở rộng. Vật tư bên trong đã được dọn sạch từ lâu rồi. Dường như mọi người đều đã mặc định bên trong không còn giá trị tìm kiếm nữa. Buổi chiều, Trương Thục Phân lại gửi một tin nhắn thoại trong WeChat. Vãn Vãn, bây giờ thời tiết nóng quá. Cha của con và ta thực sự lo lắng cho con. Nếu không con quay lại sống đi. Thái độ của bà già này đột nhiên thay đổi nhanh như vậy. Chẳng lẽ là xảy ra chuyện gì đó sao? Mở camera giám sát, nhà bếp dùng để trưng bày đồ dùng ngày hôm qua, bây giờ không còn gì nữa. Trương Thục Phân đang nhìn chằm chằm vào điện thoại di động. Tôn Chính Minh mũi xanh, mặt sưng tấy dựa vào ghế sofa. Bên cạnh là Tôn Hạo đang nằm không biết là sống hay chết. Vật tư nhanh như vậy đã bị cướp rồi. Sau đó tôi xem camera giám sát xem lại mới hiểu. Trong thời gian này, Tôn Gia Di trở thành tầng thấp nhất trong chuỗi thức ăn của gia đình nhà Tôn. Thức ăn mỗi ngày đều là ít nhất. Vì vậy, chiều nay, cô ta mang theo Thành Lâm và vài tên côn đồ, lấy hết đồ dùng của nhà họ Tôn. Tôi cười. Cặp đôi vợ chồng này rơi vào kết cục này, hoàn toàn tự gây ra. Trương Thục Phân vẫn không ngừng gửi tin nhắn cho tôi. Dù sao cũng là các loại lời nói trái lòng, nói lung tung. Trong đó, 4 chữ, đối xử bình đẳng, đặc biệt tôi không nhịn được cười. Hóa ra bà ta cũng biết mình thiên vị. Nhưng tại sao nhiều năm như vậy đều không thay đổi? Tôi đã chụp một bức ảnh thức ăn để gửi qua và nói không thể quay lại. Ở đây có ăn có uống, rất tốt. Trò chơi này sẽ tiếp tục. Thời tận thế nhiệt độ cao giáng xuống, thế giới bị tê liệt. Không ai có thể sống sót qua thảm họa này. Nhiệt độ ngày càng cao, bên ngoài giống như núi lửa. Cho đến hôm nay, bị ảnh hưởng bởi nhiệt độ cao, ngay cả tủ lạnh nhỏ cũng ngừng hoạt động. Không thể đợi thêm được nữa, phải chuyển đến hầm tránh bom càng sớm càng tốt. Nếu không đợi ngày nào đó bị say nắng mất ý thức, ngay cả hối hận cũng không kịp. Buổi chiều, có tiếng la hét ở quảng trường tiểu khu. Là Tôn Chính Minh đang dẫm lên một người phụ nữ. Nhìn kỹ, người đó hóa ra là Tôn Gia Di. Tôi mở camera giám sát, Tôn Hạo nằm trên mặt đất đã mất hơi thở. Chỉ một lát sau, hai vợ chồng Tôn Chính Minh đã trở về. Xem cận cảnh, vết bỏng của Tôn Gia Di còn nghiêm trọng hơn. Tôn Chính Minh lấy một con dao từ nhà bếp, với một nụ cười kỳ lạ trên khuôn mặt. Ông ta thế mà lại muốn giết Tôn Gia Di, dùng cô ta để làm dịu cơn khát. Lúc này Tôn Gia Di, một mặt vô cảm nhìn về phía camera giám sát. Vãn Vãn, mày rất đắc ý phải không? Yên tâm, ta sẽ đến tìm mày sớm thôi. Vừa rồi, Trương Thục Phân muốn bảo vệ con gái, đập chết Tôn Chính Minh bằng ghế. Bây giờ mặt trời lặn, cái nóng rực đã giảm đi một chút. Tôi quyết định rời khỏi đây tối nay. Tôn Gia Di không còn bình thường nữa. Bạn không bao giờ có thể đo lường một kẻ điên có thể làm được gì. Ban đêm tòa nhà đối diện bỗng nhiên loạn lên. Nhìn vào nhóm tiểu khu, biết được chính là Tôn Gia Di và đám người trong thành phố. Họ đi từng nhà để tìm tôi. Lúc này tôi không còn thời gian rời khỏi khu phố nữa. Nơi trú ẩn được dầu dưới tấm thảm. Ngay khi lối vào mở ra, không khí lạnh lẽo chạy thẳng lên trên. Cho đến lúc nằm trên ghế sofa, tôi vẫn có cảm giác không có thật. Đèn ngủ nhỏ bên cạnh phát ra ánh sáng ấm áp. Không biết qua bao lâu, điện thoại đột nhiên rung một chút. Quân xâm lược đã bị đẩy lùi. Ngoài ra, cảm ơn bạn đã cung cấp vật tư. Người gửi tin nhắn là hàng xóm của tôi. Đó cũng là ngày tôi chuyển đến nhà mới. Người đàn ông đã cho tôi một chai nước. Hàng dự trữ của tôi vẫn chưa được sử dụng nhiều. Đương nhiên không cam lòng cho đám người trong nhóm tiểu khu. Vì vậy, khi rời khỏi khu phố, tôi đã nói chuyện riêng với hàng xóm của tôi thông qua nhóm chủ sở hữu và gửi tất cả vật tư cho anh ta. Cũng coi như là báo đáp ân tình chai nước lúc đó. Người đàn ông thông minh, biết một mình không thể bảo vệ được nhiều vật tư như vậy. Vì vậy, đoàn kết tất cả những người sống sót trong tòa nhà này chống lại đám người nhóm Thành Lâm. Đang chuẩn bị tắt điện thoại, đột nhiên phát hiện đối phương còn gửi tin nhắn cho tôi. Ngày tận thế, nhiệt độ cao sẽ luôn kết thúc. Sống tốt. Tôi liếc mắt nhìn vật tư có diện tích vài trăm mét vuông, tâm trạng thả lỏng. Trả lời anh ấy, bạn cũng vậy. 2 tháng sau, ngày tận thế, nhiệt độ cao vẫn chưa có ý định kết thúc. Nửa tháng trước, thỉnh thoảng còn có thể nhìn thấy vật tư do chính phủ thả xuống. Những người sống sót sẽ tranh giành một ít thức ăn mà ra tay với nhau. Sau mỗi lần giành giật vật tư, hiện trường luôn để lại một vài thi thể. Rồi một lúc nào đó, biến mất không dấu vết.
Đôi khi tôi cũng bối rối. Sống sót qua môi trường tàn khốc này, có thể gọi là con người nữa không? Nhưng tôi không có tư cách gì để đổ lỗi cho họ. Bởi vì tôi biết, nếu tôi không có cơ hội sống lại, đáng lẽ tôi phải sống còn tệ hơn họ. Thời gian trôi chậm chạp. Một ngày nào đó tôi mới nhận ra, ngay tận thế của nhiệt độ cao đã kéo dài nửa năm rồi. Trong nửa năm này, một giọt mưa chưa từng rơi. Mạng đã có tin tức. Cách duy nhất để nhận tin tức hàng ngày, đó là radio trên bàn. Nhưng điều tôi không ngờ là Thành Lâm còn sống. Và cũng trùng hợp, đến biệt thự của tôi. Hắn đang nắm cánh tay, rõ ràng là bị thương rất nặng. Màu đỏ làm mở cánh tay hắn. Tôi hơi mỉa mai khi nghĩ, hóa ra máu của loại người này cũng là màu đỏ. Đợi thêm nửa tiếng nữa. Sau khi kiểm tra tình hình gần biệt thự, mới ra khỏi hầm tránh bom. Sau khi hắn ta nhìn thấy tôi, giống như con cá sắp chết. Bên trong truyền ra một tia âm thanh cầu cứu. Nhớ lại kiếp trước bị hắn tra tấn ngày đêm. Tôi cố nén sự tức giận trong lòng và hỏi hắn ta, Tôn Gia Di đâu? Chuyện gì đã xảy ra với cô ta? Thành Lâm nhìn chằm chằm tôi, hỏi sau khi nói xong có thể cho hắn uống nước không? Tôi gật đầu. Theo hắn ta nói, Tôn Gia Di vì toàn thân bị bỏng nặng, cuối cùng vì nhiễm trùng mà chết. Trương Thục Phân bị hắn và Tôn Gia Di ăn thịt. Và còn chính là do Tôn Gia Di ra tay. Tôi hơi ngạc nhiên, không ngờ cô ta lại tàn nhẫn như vậy. Ngay cả mẹ ruột cũng có thể ra tay được. Thành Lâm hỏi tôi bây giờ có thể đưa nước cho hắn ta không? Tôi vô cảm rút dao ra. Thành Công nhìn thấy nỗi sợ hãi trên khuôn mặt của hắn. Vãn Vãn, chuyện trước đây đều là Tôn Gia Di xúi giục tôi, không liên quan gì đến tôi. Mày quả nhiên đã nhận ra tao rồi. Cái gì mà không liên quan đến mày? Rõ ràng là thông đồng. Tôi chợt nảy ra một ý tưởng. Tây nhuốm máu vì một tên cặn bã như vậy, thật sự không đáng. Lúc này Thành Lâm đã không còn sức lực phản kháng. Tôi kéo hắn ta ra ngoài biệt thự. Tôi nhìn hắn ta dưới ánh nắng nóng rực, nhanh chóng mất hơi thở. Vài tháng nữa trôi qua, mặc dù vẫn không có mưa, nhưng nhiệt độ đã giảm xuống dưới 5-10 độ. Đây là một hiện tượng tốt, miễn là nhiệt độ tiếp tục giảm. Một ngày nào đó có thể trở lại cuộc sống bình thường trước đây. Tôi không thiếu vật tư. Trong hầm trú ẩn cũng rất mát mẻ, nhược điểm duy nhất là hơi nhàm chán. Lúc tôi đang ăn kem, có một tin tức thú vị trên radio. Nửa tiếng trước, sau một năm, một đám mây dày hiếm thấy trên thành phố. Rồi trời bắt đầu mưa to. Khi nhiệt độ giảm dần, có tin tốt về mưa trên khắp đất nước. Mọi thứ đang dần trở lại như trước ngày tận thế. Một ngày nào đó sau khi ngày tận thế nhiệt độ cao kết thúc, tôi nhận được điện thoại từ khu nhà cũ. Nói là tòa nhà chung cư bị hư hại nặng trong ngày tận thế của nhiệt độ cao, cần xây dựng lại. Và tôi là người thừa kế duy nhất của cha mẹ nuôi, cho nên để tôi đi thương lượng bồi thường tiếp theo. Tôi im lặng hồi lâu. Thực ra mà nói tôi không thiếu tiền. Dù sao tiền trúng thưởng trước đó hoàn toàn đủ cho cả đời tôi. Hơn nữa, tôi thực sự không muốn liên quan đến gia đình đó nữa. Tôi chọn không thừa kế. Về phần vấn đề tiếp theo các người tự xử lý là được rồi. Không cần thông báo cho tôi. Sau khi cúp điện thoại, khóe miệng gợi lên nụ cười. Ngày tận thế của nhiệt độ cao đã qua và cuộc đời tôi chỉ mới bắt đầu.